Bà ấy muốn lấy tiền sính lễ của Tiểu Trác để cưới vợ cho anh trai tôi. Hỏi xem có ai mà chịu được chứ? 366.000 tệ. Cô có ý gì hả? Bà Đàm, đừng kích động. Chẳng phải chính miệng bà đã nói vậy sao? Chuyện trong nhà không được nói ra ngoài. Biết không? Không hiểu à? Không biết tôn trọng mẹ mình à? Bây giờ hai đứa bỏ trốn lại còn cho là mình có lý nữa à? Tôi mà không bỏ trốn thì lại chờ bà lấy tiền sính lễ đắp vào cho con trai bà à? Giờ thì con thừa nhận là bỏ trốn rồi chứ gì. Người mẹ đòi chàng rể tương lai 360.000 tệ tiền sính lễ. Mục đích là để cho cậu con trai cả trong nhà cưới vợ. Cô con gái vô cùng tức giận, cũng quyết đoán bỏ trốn cùng bạn trai. Cô gái xinh đẹp này chính là cô con gái Oánh Oánh. Chàng trai tuấn tú ngồi bên cạnh chính là chàng rể tương lai Tiểu Trác. Cả hai đều lớn lên ở nông thôn, đã yêu nhau được 3 năm, đều muốn được đầu bạc răng long với đối phương. Vì vậy đã bắt đầu lo liệu chuyện cưới xin. Nhưng đúng lúc cả hai đang mơ về cuộc sống tươi đẹp sau hôn nhân, mẹ của Oánh Oánh lại phá tan giấc mơ đẹp của hai người. Hai đứa yêu nhau 3 năm. Tôi muốn hỏi một chút, trong 3 năm đó bà có biết không? Biết, trước đó có nói là chúng nó yêu nhau 3 năm, sắp cưới rồi. Tôi không đồng ý. Tôi biết hoàn cảnh nhà họ. Nhà nó với nhà chúng tôi cùng một làng. Bố mẹ hai bên đều quen biết nhau. Nhà họ rất nghèo, biết rõ về nhau. Đúng vậy, Tiểu Trác, cậu có thật lòng yêu Oánh Oánh không? Kể từ khi chúng cháu yêu nhau được khoảng nửa năm thì cháu đã xác định rồi. Cháu muốn cưới cô ấy. Dì đã nói với cháu về điều kiện kết hôn này. Tiền sính lễ đòi thực sự quá cao, 366.000 tệ, hơn 1 tỷ 3 Việt Nam đồng. Sính lễ 366.000 tệ. Đúng vậy, có lẽ đối với cháu mà nói, đây là một con số trên trời. Bây giờ một tháng cậu kiếm được bao nhiêu tiền? Tiểu Trác, hiện tại mỗi ngày cháu làm 3 công việc. Nếu tình hình không tốt thì chắc khoảng 10.000 tệ. Khoảng 10.000 tệ, con số này ở nông thôn đã là đủ rồi. Theo tôi thấy, đây là một chàng trai đang nỗ lực phấn đấu vì tương lai. Và con số này cũng khá ổn. Một người trẻ tuổi. Bà Đàm, bà nên biết tình hình này. Vẫn chưa hài lòng sao? Tiểu Trác chỉ mới ngoài 20 tuổi, nhưng điều kiện gia đình không tốt. Vì vậy, cậu đã sớm bước chân vào xã hội để bươn trải. Sau khi yêu Oánh Oánh, để cô ấy có thể hạnh phúc khi ở bên mình, Tiểu Trác đã làm việc cật lực mỗi ngày. Một ngày làm 3 công việc, mỗi tháng cũng có thể kiếm được khoảng 10.000 tệ, hơn 36 triệu Việt Nam đồng. Số tiền này so với những người cùng tuổi đã là rất xuất sắc rồi. Hơn nữa, chúng ta cũng có thể thấy, Tiểu Trác là một chàng trai rất chịu thương chịu khó. Nhưng dù cho là một người ưu tú trong mắt chúng ta, mẹ vợ lại làm khó cậu, trực tiếp đòi cậu 366.000 tệ tiền sính lễ trên trời. Số tiền này đối với gia đình Tiểu Trác là rất khó để có được. Tiểu Trác có làm việc không ăn không uống cũng phải mất 3-4 năm. Vậy tại sao bà mẹ vợ này lại đòi nhiều sính lễ như vậy? Theo phong tục thông thường, đòi khoảng 100.000 tệ cũng có thể hiểu được. Vậy mà người mẹ lại đòi gấp hơn 3 lần. Điều này khiến Oánh Oánh vô cùng khó hiểu. Sau đó, một lần tình cờ nghe được cuộc nói chuyện của mẹ và anh trai. Trong lòng Oánh Oánh lúc này mới biết được câu trả lời. Bà ấy muốn lấy tiền sính lễ của Tiểu Trác để cưới vợ cho anh trai tôi. Hỏi xem có ai mà chịu được chứ? 366.000 tệ. Cô có ý gì hả? Bà Đàm, đừng kích động. Chẳng phải chính miệng bà đã nói vậy sao? Bà Đàm, hôm đó bà ngồi đó cười hì hì với anh trai tôi. Ôi, em gái con, 366.000 tệ sính lễ này là để dành cưới vợ cho con đấy. Chẳng phải chính bà đã nói như vậy sao? Họ đang ăn cơm trò chuyện, rồi tôi đứng ở cửa nghe thấy mẹ bạn và anh trai bạn đang nói chuyện trong phòng. Đúng vậy, vậy lúc đó sau khi nghe xong, bạn không vào phòng để chất vấn sao? Không, sau đó tôi liền bỏ đi luôn. Lấy sổ hộ khẩu đi. 1 tháng nay cô ở bên chỗ Tiểu Trác à? Đúng, sau khi nghe cuộc nói chuyện của mẹ và anh trai, Oánh Oánh liền hiểu ra lý do mẹ đòi nhiều tiền sính lễ như vậy. Hóa ra là để dành số tiền này cho anh trai cưới vợ. Điều này khiến Oánh Oánh vô cùng tức giận. Đòi bạn trai mình nhiều tiền như vậy để cho anh trai cưới vợ. Có nghĩ đến cảm nhận của mình không? Trong mắt của mẹ, chẳng lẽ mình chỉ là một công cụ kiếm tiền thôi sao? Oánh Oánh tức giận đến sôi máu, liền cầm sổ hộ khẩu bỏ đi. Tuy nhiên, đối mặt với việc con gái đem chuyện nhà nói cho người ngoài, lúc này người mẹ vô cùng tức giận. Chuyện trong nhà không được nói ra ngoài, biết không? Không hiểu à? Không biết tôn trọng mẹ mình à? Bây giờ hai đứa bỏ trốn lại còn cho là mình có lý nữa à? Tôi mà không bỏ trốn thì lại chờ bà lấy tiền sính lễ đắp vào cho con trai bà à? Giờ thì con thừa nhận là bỏ trốn rồi chứ gì. Phải, là tôi đi cùng anh ấy, chẳng phải do bà ép sao? Mẹ không chấp nhận nó, bà không chấp nhận tôi. Chẳng lẽ hạnh phúc của tôi phải bị hủy trong tay bà sao? Lý do con tìm không phải là vì anh trai con, mà là hai đứa đang trốn tránh. 366.000 tệ đưa ra đây, tôi cũng chọn không đồng ý nữa. Được, là tôi nói, được chưa? Vì thái độ hôm nay của nó, bà ấy thật sự đã nói như vậy sao? Bà ấy đã nói như vậy, tôi rất chắc chắn, không có chuyện đó. Bà thật sự chưa từng nói. Chưa từng, không phải bà, tối hôm đó, cô đừng có mở miệng ra được không? Trong mắt cô còn có tôi không vậy? Cái lúc Tết đó bà không nhớ ra à? Con đừng nói nữa. Tại sao tôi không được nói? Bà còn nói là không có, vẫn không thừa nhận à? Bà Đàm, con không biết lựa hoàn cảnh à?
Con nói nhỏ tiếng thôi, đó là mẹ của con có biết tôn trọng mẹ mình không? Vậy bà có tôn trọng chúng tôi không? Từ nhỏ đến lớn bà có tôn trọng tôi lần nào chưa? Dù đối mặt với câu hỏi của người dẫn chương trình, người mẹ vẫn giữ thái độ phủ nhận, nhưng mọi người đều có thể thấy, người mẹ hiểu rằng đây là một chuyện rất mất mặt, nên không muốn con gái nói ra chuyện này. Kết quả là con gái không chừa cho bà chút thể diện nào. Điều này cũng khiến người mẹ cảm thấy con gái không tôn trọng mình. Bây giờ dù có đưa 360.000 tệ tiền sính lễ, bà cũng sẽ không đồng ý cho hai người kết hôn. Người dẫn chương trình thấy Oanh Oanh lớn tiếng cãi nhau với mẹ, cũng khuyên Oanh Oanh hãy tôn trọng bà. Kết quả là những lời Oanh Oanh nói tiếp theo khiến chúng ta cảm nhận được nỗi chua xót của cô. Bà nghĩ xem, tiền sính lễ của tôi cũng có thể đem cưới vợ cho anh trai. Vậy tôi là cái thá gì chứ? Tôi kiếm tiền cho anh trai tiêu. Từ nhỏ đến lớn bà chưa bao giờ tôn trọng tôi một lần nào. Ngay cả việc tôi đi học đại học, tôi muốn học đại học, tôi muốn đi học, bà đã dành cơ hội duy nhất đó cho anh trai. Vậy tôi thì sao? Tôi chỉ có thể học trung cấp. Tôi học trung cấp rồi đi làm thuê, làm được 1.000 tệ. Tôi còn phải đưa bà 800, bản thân chỉ giữ 200. Tôi sống thế nào? Chẳng lẽ con không nên làm vậy sao? Sao tôi phải làm vậy? Con là con gái của mẹ, chẳng lẽ con không nên sao? Mẹ nuôi con lớn, mẹ có dễ dàng gì không? Vậy bà đừng sinh tôi ra. Bà đối xử như vậy thì thà đừng sinh tôi ra còn hơn. Ý của hai đứa là muốn đi luôn phải không? Muốn bỏ trốn phải không? Vậy hai mẹ con mình cắt đứt quan hệ, được không? Bà Đàm, bà ngồi xuống đi, bà Đàm. Bà cứ đứng lên là tôi lại thấy sợ. Trong mắt Oanh Oanh, dù cô là con út trong nhà, nhưng không hề được hưởng sự cưng chiều như công chúa. Ngược lại, chỉ có thể dùng những thứ anh trai để lại. Trong nhà, anh trai có thể học đại học, đến lượt mình thì chỉ được học trung cấp. Ngay cả tiền đi làm thêm lúc đi học cũng bị mẹ thu hết. Bây giờ mình kết hôn, lại còn phải đòi nhiều tiền sính lễ như vậy để cho anh trai cưới vợ. Vì vậy, Oanh Oanh đã hoàn toàn thất vọng về gia đình này. Nhưng từ góc nhìn của người mẹ, bà đã nuôi con gái lớn từng này, con gái đưa hết tiền cho mình không phải là hợp lý sao? Con gái đi lấy chồng, đòi thêm chút tiền sính lễ thì có gì sai? Bây giờ lại còn không tôn trọng mình, còn định bỏ trốn cùng bạn trai. Đây có phải là chuyện một người con gái nên làm không? Lúc này, người mẹ vô cùng tức giận, định đứng dậy đánh Oanh Oanh. May mắn là người dẫn chương trình đã kịp thời can ngăn. Anh trai cô ấy học đại học, còn cô ấy chỉ học trung cấp. Vì sao? Vì không gánh nổi nữa. Con gái kiếm được 1.000 tệ, phải gửi về nhà 800 tệ. Bản thân chỉ có 200. Đúng vậy, nó còn nhỏ mà. Lúc đó, nó còn nhỏ thì phải. Đi học đại học thì phải ưu tiên cho anh nó chứ. Anh nó lớn hơn mà. Vậy anh trai cô ấy bây giờ đang ở đâu ạ? Anh trai cô ấy bây giờ ở nhà, có việc làm không? Giờ thì không có. Tại sao con trai bà bây giờ lại không có việc làm? Nó không có, nó chính là không có. Tháng nào tôi cũng cho nó tiền, nó đi tìm việc làm sao được. Ngày nào cũng ngồi không hưởng lộc, con đóng góp một chút cho gia đình này cũng là chuyện nên làm. Được, tôi không nói gì cả. Vậy tại sao bà còn muốn hy sinh cả cuộc hôn nhân của tôi? Con trai ở nhà 2 năm, là không có công việc phù hợp hay là không muốn đi làm? Nó cũng không phải là không tìm việc, nó vẫn luôn tìm. Nó luôn cho rằng mình tốt nghiệp đại học rồi, phải tìm một công việc tương xứng. Là do bà quá nuông chiều nó. Suy nghĩ của nó không giống người khác, đúng không? Từ nhỏ đã được nuông chiều thì nó làm sao mà có tiền đồ được chứ? Từ nhỏ bà không phải đã nuông chiều sao? Anh ấy muốn gì được nấy, dành hết tất cả mọi thứ của tôi cho anh ấy. Tôi chẳng có gì cả. Tôi hỏi cô, tôi cho nó được cái gì? Lúc đó anh ấy đòi gì? Đồ chơi, bà đã mua luôn. Tôi muốn một cái hộp bút, bà có mua cho không? Máy bay đồ chơi của anh ấy 200-300 tệ. Một cái hộp bút của tôi hơn chục tệ, bà có mua cho tôi không? Giờ con muốn thế nào? Bây giờ bà đừng can thiệp vào bất cứ chuyện gì trong cuộc sống của tôi nữa, được không? Để tôi ký gì thì ký. Ý con là con muốn bay đi rồi. Đúng, tôi muốn bay đi rồi. Tôi phải bay thôi. Tôi bao nhiêu tuổi rồi? Mày có tin không? Bây giờ tao dám đánh mày, có tin không? Bà cứ đánh đi. Bà Đàm, ngồi xuống đi, ngồi xuống đi. Lúc này, chắc hẳn mọi người đều thấy, người mẹ đối xử với con trai và con gái bằng hai thái độ khác nhau. Đối với con trai, có thể ăn ngon mặc đẹp, được mua đồ chơi mấy trăm tệ, con có thể đi học đại học. Còn đối với con gái, ngay cả một cái hộp bút cũng không muốn mua. Đi học cũng chỉ có thể học trung cấp. Có thể nói người mẹ này quá thiên vị. Oanh Oanh cũng cho biết, thực ra số tiền cô đi làm nộp về trong những năm qua, mẹ đều đã đưa cho anh trai. Vì thế, anh trai đã tốt nghiệp 2 năm, vẫn không chịu đi tìm việc làm. Chính là vì mẹ quá nuông chiều. Tuy nhiên, người mẹ lại cho rằng, con cái nộp tiền cho cha mẹ là chuyện đương nhiên. Còn tiền của mình cho ai? Đó là chuyện bà tự quyết định, không cần con cái can thiệp. Hai người giữ hai quan điểm khác nhau, thế là lại cãi nhau. Lần này, người mẹ xông thẳng đến trước mặt con gái, định ra tay đánh cô ngay tại chương trình. Điều này cũng khiến vị chuyên gia bên cạnh không thể nhịn được nữa. Chuyện ai được đi học đại học, anh trai đã chiếm suất của em gái. Chuyện này anh trai biết, em gái cũng biết, trong lòng người mẹ cũng biết. Nhưng hôm nay tôi không hề thấy người mẹ có chút áy náy nào về chuyện này. Chúng tôi già rồi thì phải tôn trọng người già chứ. Nhưng người già như tôi tôn trọng bà thế nào đây? Sự tôn trọng của tôi dành cho bà phải đến từ sự tôn trọng của bà dành cho tôi. Một sinh viên trung cấp, một tháng kiếm 1.000 tệ, đưa cho mẹ 800. Chuyện này sau khi nghe xong tôi cảm thấy rất đau lòng. Số tiền đó ở đâu? Tôi không biết, chắc là bà ấy đưa hết cho anh trai tiêu rồi.
Anh trai ở nhà cũng không đi làm mà. Anh trai có đưa tiền cho gia đình không? Anh trai chỉ đủ tiền cho nó ăn thôi. Nó không thể nào đưa tiền về nhà được. Nó cũng không tiêu tiền của tôi mà. Không phải vì anh ấy không tiêu tiền của bà. Anh ấy tiêu tiền của tôi. Tiền tôi vất vả kiếm được. Dựa vào đâu mà đưa cho anh ấy? Con đưa cho mẹ mà. Vậy dựa vào đâu bà đòi tôi? Bà đòi tôi xong rồi lại đưa cho anh ấy tiêu. Thế chẳng phải là cho anh ấy sao? Con đưa cho mẹ. Vậy tôi là em gái. Dựa vào cái gì chứ? Mẹ tiêu tiền cho bố con không được sao? Lúc này, chuyên gia tình cảm cũng đứng ra bày tỏ. Bất kể là con trai hay con gái, cha mẹ đều nên đối xử công bằng. Như vậy mới thực sự là yêu thương con cái. Người mẹ đã không thể cho con gái đi học đại học, lẽ ra phải cảm thấy tội lỗi. Nhưng lúc này lại la hét quát mắng với con gái. Thậm chí còn định ra tay đánh cô. Hoàn toàn là không tôn trọng con gái. Người mẹ đối xử với con gái như vậy thì làm sao có thể mong con gái tôn trọng mình được? Mà lý do bà dành hết những thứ tốt cho con trai, rõ ràng là vì mẹ quá trọng nam khinh nữ, chỉ biết bao dung vô điều kiện cho con trai, nhưng lại vô cùng nghiêm khắc với con gái. Con trai và con gái, không còn nghi ngờ gì nữa. Chúng ta đều thấy rất rõ ràng. Bên trọng bên khinh, lấy đứa nhỏ để bù cho đứa lớn, lấy người có khả năng sinh tồn trong xã hội kém hơn để bù cho người có khả năng sinh tồn mạnh hơn. Lấy một người phụ nữ yếu đuối trong xã hội này, một người ở thế yếu để bù cho người ở thế mạnh. Bà cứ mạnh dạn thừa nhận đi. Thừa nhận cái gì? Trọng nam khinh nữ đó. Trọng nam khinh nữ. Được rồi, tôi nể bà là một tay anh chị. Tôi có một chút, đúng không? Có một chút, không phải là một chút đâu. Người ta thường gọi là người tôn sùng anh trai. Không, đây là phục tùng anh trai. Cũng không phải phục tùng, mà là bị ép buộc, bắt em gái bù đắp cho anh trai. Chuyện này tôi nghe mà đau lòng. Tôi không biết bà có đau lòng không. Bà cũng là phụ nữ, cũng đã từng là con gái. Vừa rồi bà cũng đã thừa nhận, tôi chính là bên trọng bên khinh. Tôi thích con trai. Được thôi, nhưng chuyện gì cũng có giới hạn. Dưới sự truy hỏi liên tục của khách mời, người mẹ thẳng thắn thừa nhận bà chính là thích con trai. Con trai gánh vác trách nhiệm nối dõi tông đường, nên bà đặt nhiều kỳ vọng hơn vào con trai, cho nó những thứ tốt nhất, chỉ muốn nó trở thành niềm tự hào của cả gia đình. Nhưng người mẹ đã không nhận ra, chính sự thiên vị của bà sẽ dẫn đến sự lười biếng và kiêu ngạo của con trai. Sau khi ra xã hội sẽ phải chịu nhiều thiệt thòi. Ngược lại, người con cái thiếu thốn tình thương lâu ngày cũng sẽ trở nên tự ti, thậm chí lâu dần sẽ có những hành động cực đoan. Việc Oánh Oánh bỏ nhà ra đi, bỏ trốn cùng bạn trai chính là kết quả của sự thiên vị này. Lúc này, Oánh Oánh cũng nói ra suy nghĩ của mình. Chuyện quá khứ hãy để nó qua đi. Chỉ hy vọng tương lai mẹ có thể chúc phúc cho mình, để cuộc hôn nhân và cuộc đời của mình có quyền tự quyết định. Vậy những chuyện trước đây, chúng ta không tính toán nữa, xem như chưa từng xảy ra. Dù sao bà cũng là mẹ đẻ, mẹ nuôi của con. Nhưng con chỉ hy vọng bà có thể chúc phúc cho hai chúng con. Con chỉ muốn được ở bên anh ấy một cách tốt đẹp. Hy vọng bà có thể chúc phúc cho chúng con. Con hy vọng, còn cậu ấy có hy vọng không? Cháu cũng rất hy vọng dì có thể ủng hộ cháu và Oánh Oánh, bởi vì cháu thực sự rất muốn kết hôn với cô ấy. Vậy, dì xem thế này có được không ạ? Cháu đưa trước cho dì 200.000 tệ. Dì cho phép hai chúng cháu kết hôn trước đã. Sau đó, sau khi kết hôn, chúng cháu sẽ trả dần cho dì. Được không dì? Đến lúc nào? Hay là thế này đi ạ. Trước rằm tháng Giêng năm nay, cháu sẽ đưa nốt 166.000 tệ còn lại cho dì. Mẹ vợ tương lai, cháu sẽ không thiếu một đồng nào. Được không dì? Đây là thái độ của cháu. Không được, phải trả đủ một lần. Ý bà là sao, bà Đàm? 366.000 tệ phải được trả đủ. Hai đứa kết hôn, tôi không có vấn đề gì. Phải trả đủ một lần. Dù Oánh Oánh đã cố gắng thuyết phục mẹ, hy vọng nhận được lời chúc phúc của bà, và bạn trai Tiểu Trác cũng đã hứa trước khi cưới sẽ đưa cho mẹ 200.000 tệ tiền sính lễ, sau khi cưới sẽ trả nốt phần còn lại. Nhưng thái độ của người mẹ lại rất kiên quyết, nói rõ rằng số tiền này phải được thanh toán một lần, không thiếu một xu. Nếu không thì miễn bàn chuyện cưới xin. Đối mặt với tình huống này, Oánh Oánh không thể nhịn được nữa. Thế chẳng phải bà đang đẩy anh ấy vào ngõ cụt sao? Đã nói là không có rồi mà. Con thì biết cái gì, mẹ cũng là vì con thôi. Vì con cái gì? Mẹ vì hạnh phúc của con. Số tiền này mẹ sẽ không tiêu. Căn bản bà không phải vì tiền, đúng không? Mẹ không vì tiền. Thế mẹ vì cái gì? Vì anh trai tôi. Từ góc nhìn của Oánh Oánh, dù mẹ luôn miệng nói là vì tốt cho mình, nhưng kết quả là liên tục gây áp lực cho Tiểu Trác. Thay vì nói là vì tốt cho Oánh Oánh, thà nói là vì người anh trai ăn bám ở nhà thì đúng hơn. Vẫn là chuyện hoán thân phải không? Hoán thân gì? Ý gì? Trước đây bà ấy có đề cập với con một lần. Bà ấy nói nếu không có 366.000 tệ, cũng có thể đồng ý cho con gả cho anh ấy, nhưng phải để anh trai con cưới em gái của anh ấy. Tôi còn có một đứa em gái. Hả? Cái gì? Anh trai bạn cưới em gái cậu ấy? Hóa ra Tiểu Trác còn có một người em gái. Ban đầu, người mẹ định thông qua hình thức trao đổi hôn nhân để Tiểu Trác có thể cưới được con gái mình.
và cũng để con trai cưới được vợ. Nhưng đề nghị của người mẹ đã bị Tiểu Trác phản đối kịch liệt. Vì vậy, người mẹ đã đưa ra hai giải pháp. Một là trả hết tiền sính lễ một lần, hai là hai nhà trao đổi hôn nhân. Rõ ràng, cả hai phương pháp này đều có thể giúp con trai bà cưới được vợ. Nói đến đây rồi, trao đổi hôn nhân cũng không có gì không tốt. Bây giờ bà vẫn cho rằng có thể trao đổi hôn nhân sao? Được chứ, vì thế hệ trước của chúng tôi, bố mẹ chúng tôi, cô của tôi, cả hai gia đình đều là trao đổi hôn nhân. Bây giờ sống rất hạnh phúc. Vậy trong lòng bà, có yêu hay không, có tình cảm hay không không quan trọng. Sự tôn trọng dành cho mẹ quan trọng hơn. Việc con trai có cưới được vợ hay không quan trọng hơn. Con trai cưới vợ, chuyện này tất nhiên cũng quan trọng. Hai nhà đồng ý thì cứ trao đổi thôi. Không đồng ý, không thể nào đồng ý trao đổi được. Trời ơi, bây giờ tôi chỉ muốn làm một việc. Bây giờ tôi chỉ muốn kéo cậu ấy lại, rồi nói hai đứa bỏ trốn đi, cao chạy xa bay, đừng bao giờ trở lại. Bây giờ là thời đại tự do yêu đương. Người mẹ vẫn còn nghĩ đến chuyện trao đổi hôn nhân. Tư tưởng lạc hậu này thật sự khó hiểu. Nhưng cũng có thể bà đã biết rõ tình hình nhà mình. Con trai không ưu tú đến vậy. Nếu bà là mẹ mà không cố gắng, thì việc con trai cưới được vợ sẽ càng khó hơn. Vì thế bà đã dùng đến biện pháp cực đoan, hy sinh hạnh phúc của con gái để đổi lấy hôn nhân cho con trai. Nhưng với tư cách là cha mẹ, cách làm này rất không đúng. Đối xử với con cái quá thiên vị, không những không khiến con cái chăm sóc lẫn nhau, mà còn gây ra những vấn đề gia đình rất nghiêm trọng. Đúng là lợi bất cập hại. Cháu vẫn giữ vững quan điểm vừa rồi. Cháu sẽ bằng tốc độ nhanh nhất có thể đưa đủ tiền sính lễ cho dì, không thiếu một đồng. Nhưng không phải hôm nay, không phải bây giờ. Dì ơi, dì ép cháu chặt quá rồi. Cậu đừng nói chuyện với tôi bằng thái độ đó. Cái tôi cần chính là thái độ của cậu. Không phải đã đồng ý đưa tiền sính lễ rồi sao? 366.000 tệ cũng đã nói rồi. Đó là không tình nguyện. Không tình nguyện thì tôi không cần. Chị ơi, chúng ta có thể đừng lật lọng như vậy được không? Lúc người ta nói đến tiền thì chị lại nói đến tình cảm. Lúc người ta nói đến tình cảm thì chị lại đòi thái độ. Lúc người ta nói đến thái độ thì chị lại đòi tiền. Rốt cuộc chị muốn cái gì? Tôi còn thấy chuyện sính lễ này là cho đi, là đôi bên cùng có lợi. Anh kính tôi một, tôi kính anh một, bởi vì đi kèm với nó còn có của hồi môn nữa, đúng không? Đúng, chính là sự có qua có lại như vậy, là một thứ như thế. Vậy nếu ở đây đã ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn tình cảm này, tại sao phải đưa 366.000 tệ? Tại sao chúng ta phải cổ suý cho chuyện này? Tại sao phải dung túng cho chuyện này? Tại sao phải đưa tiền này thì mới là cưới hỏi đàng hoàng? Tôi không đưa tiền này thì không thể cưới hỏi đàng hoàng sao? Tôi không đưa tiền này thì hai người không thể đầu bạc răng long sao? Nếu là tôi nói với hai bạn về chuyện kết hôn, chỉ có 3 chữ thôi, chẳng liên quan đến ai hết. Muốn đi thì cứ đi, sính lễ hay không sính lễ gì, số tiền này cứ giữ lại mà tiêu. Xem đến đây, người viết cũng xin bày tỏ quan điểm của mình. Sính lễ và của hồi môn đều là một loại thái độ, đều là sự kỳ vọng của cha mẹ, mong con cái sẽ hạnh phúc trong gia đình mới, chứ không phải là một cuộc mua bán. Cách làm này của bà Đàm cuối cùng chỉ là mất đi con gái mà thôi. Các bạn có nghĩ người viết nói đúng không? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Và mình là Lạc Lạc. Hẹn gặp lại ở kỳ sau.